Em chào các bác nhé. Hôm nay mới về được con carbon này, check này, 5200 nhé. Con này là khung carbon đó bác nhé. Đây, ghi đồng carbon. Ghi đồng carbon. Này là check Mỹ bác, sản xuất tại Mỹ. Bánh trước là Conoco. Check 5200. Sơn gì nữa bác nhé. Phanh là Shimano 6000. Phanh là Shimano. Phanh sau Shimano. Hôm nay là trời mưa, đạp nó hơi bẩn chút. Yên là carbon đó kìa. Quay là Shimano 6000. Rồi là Shimano 6000. Còn đề cùi đề là Tiara nha bác nhá. Xe đẹp chạy ngon. Carbon. Bác nào kết thì alo cho em. Đá rất là mềm bác nhá. Và em cảm ơn các bác.